Đây em hướng dẫn mình cách đổi mật khẩu với lại cài thêm vân tay nhé. Đây, đầu tiên mình mở nắp pin ra như này nhé. Sau mình bấm vào nút Reset này, bấm một lần vào đây. Sau mình quay mật trước nhé. Mình bấm mật khẩu hiện tại giúp em nhé. Mật khẩu hiện tại là 1234. Ấn sao. Mình muốn đổi mật khẩu thì mình bấm mật khẩu luôn xong kết thúc bấm sao nhé. Còn muốn thêm vân tay nhấp vào đây 3 lần. Ví dụ nhé, thử nhé. 1 lần này, 2 lần này, 3 lần này. Đấy, như thế là xong nhé. Mình nhấn nút này lưu lại vân tay nhé. Ok nhé. Em hướng dẫn lại đổi mật khẩu nhé. Nhấn nút này 1 lần này. Sau nhập mật khẩu hiện tại nhé. Mật khẩu hiện tại mình đang dùng là bao nhiêu thì mình bấm luôn nhé. Ví dụ như đang là 1, 2, 3, 4. Nhấn sao. Mình muốn đổi mật khẩu thì mình bấm mật khẩu mới luôn nhé. Ví dụ như là 4, 5, 6, 7, 8, 9. Đây là xong nhé. Đơn giản vậy thôi nhé.